Thưa quý vị khán giả, là bây giờ thì Linh đang đạp xe vượt biển từ Thâm Quyến sang Hồng Kông. Kia kìa, những cái ngọn núi kia kìa, đó, dãy núi này, đó thuộc về đất của Hồng Kông. Ni hao, na lý sư Xiang Cảng mà. À, wo có thể truy. Đây, câu được 2 con cá. Wow, chưa gì đâu mà nhìn cái gọi là trên kia thì đã thấy rất là ấn tượng rồi kìa. Đây cũng là một trong những sân bay phổ biến và tốt nhất tại Trung Quốc đến thời điểm hiện tại. Và khi mà chúng ta tiến sát vào gần hơn này thì chúng ta sẽ cảm nhận rất là rõ ràng, đó là đó, rất là hay luôn. Đây đẹp. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào đây để ăn sáng trước đã. Đây, hôm nay thì Linh sẽ ăn sáng ở quán này cùng với anh Hoàng. Và ở quán này thì họ có những cái món canh, mì. Mình thì mình sẽ chọn một cái món trong những cái món này để xem nào. Ở đây là cái món súp này. Đây là súp này. Đó. Đây là súp. Còn bên cạnh kia là một bát canh, cũng không rõ là canh gì đây. Và bên này thì cũng như vậy. Anh Hoàng ăn cái món ngó sen này. Đây, món ngó sen này là 20 đến 25 tệ. Thì một cái suất ăn sáng ở đây là cũng khá là đắt đấy. 20 tệ là cũng phải tầm 75.000 rồi mọi người ạ. 75.000. Đó, nhưng mà Linh nghĩ rằng là cái bát ở đây thì cũng lớn, bởi vì là người Trung Quốc người ta ăn thường hay ăn cái bát to lắm. Đây là những cái gọi là nguyên phụ liệu liên quan để chúng ta có thể gắp ở đây, rau thơm các thứ. Cái quán này mình thấy là cách bố trí hay là những cái món gia vị ấy, những cái món nước chấm này cũng khá là giống với Việt Nam. Đây là bát của anh Hoàng này. Cái món này là đây. cái phèo này ăn ngon. Đây là bát của mình đây. Cũng to đây. Bát này hóa ra là 25 tệ mọi người ạ. Ăn sáng no rồi thì bây giờ mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh đến với địa điểm đầu tiên trong tập này, đó là sân bay quốc tế Bảo An. Đây cũng là một trong những sân bay phổ biến và tốt nhất tại Trung Quốc đến thời điểm hiện tại. Thưa quý vị, là Linh vừa lên trên cái khu vực ở trên ga tàu điện ngầm, và có lẽ là mình sẽ còn phải đi những cái cầu thang cuốn hoặc là cầu thang bộ để lên trên cái tầng ở trên này nữa thì mới đến khu vực sảnh sân bay. Đó, việc di chuyển từ trung tâm thành phố đến đây rất là đơn giản luôn. Chúng ta sẽ đi đến điểm cuối ở đây là Line 11. Đó, tuyến đường sắt, tuyến tàu điện ngầm số 11. Đó, và điểm cuối có tên là Shenzhen Airport. Đó, có nghĩa là ga sân bay của thành phố Thâm Quyến ấy. Đó, rất là đơn giản luôn. Hôm nay thì Linh đã di chuyển là 36 km mà chỉ hết 8 tệ thôi. 8 tệ, 2 người là hết 16 tệ. Thì tương đương là mỗi người chỉ hết khoảng 30.000 tiền Việt Nam thôi mọi người ạ. Để cho một cái quãng đường là 36 km, rất là rẻ luôn. Chúng ta sẽ cùng đi lên theo những cái hướng mũi tên chỉ ở phía đằng trước. Thì có lẽ là sẽ lên đến trên tầng thôi. Quá là đơn giản luôn, bởi vì là cái hệ thống tàu điện ngầm, hệ thống đường chiều dài của đường tàu điện ngầm ở bên dưới lòng đất là hơn cả 1.000 km mọi người ạ. Và chúng ta sẽ nhìn theo những cái hướng mũi tên chỉ giống như là ở đây này. Đó. Và đi lên thôi. Linh cũng đoán là nó ở ngay bên theo cái hướng mũi tên này. Và có lẽ là chúng ta sẽ đi được bằng việc là đi cầu thang máy giống như là những người đang xếp hàng tại đây. Đó, ở trên này thì họ có các cửa rồi. Ví dụ như là cửa 4F thì departure này, cửa 1F kia là International Arrival, có nghĩa là những cái chặng quốc tế là vào cửa 1F. Còn mình thì mình sẽ đi theo cái đường này để có thể là nhìn thấy nhiều những cái hình ảnh hơn. Wow, chưa gì đâu mà nhìn cái gọi là trên kia thì đã thấy rất là ấn tượng rồi kìa. Đó, cái mái nhà, cái mái của cái nhà ga này trông hoành tráng quá. Cái cầu thang cuốn này cũng là một cái cầu thang cuốn khá là cao đấy, rất cao. Wow, đẹp lắm mọi người ơi. Và chúng ta sẽ còn phải đi lên cái cầu thang cuốn kia một lần nữa. Đó.
Đẹp quá. Vào đây cảm giác hơi lạnh lẽo một chút đấy, bởi vì là họ bật điều hòa cũng khá là mát lạnh. Trước khi chúng ta lên với cái khu vực ở tầng trên thì bây giờ Linh muốn khám phá ở cái khu vực tầng này trước đã, để xem là cái khu vực này thì nó có những gì. Thì trước mắt là chúng ta sẽ thấy là ở bên kia có một nơi để gọi là nhà vệ sinh công cộng, và có cái điểm để chúng ta có thể lấy nước ấm, nước lạnh gì đó luôn này. Thì bây giờ Linh sẽ lấy một cốc nước. Khát nước quá rồi. Đó, nước ở trong những cái ga tàu điện ngầm hay là ga cao tốc, hay là đây là cái ga của sân bay thì cũng đều miễn phí cả mọi người nhé. Đó, chúng ta lấy một cái cốc thôi. Và ở đây thì có lấy nước lạnh này, lấy nước ấm này, warm này, hot này. Đó, bây giờ mình lấy cái này đi. Nước lạnh đi. Đó, ok chưa? Đúng kiểu nó mát lạnh luôn đấy. Đó, khu vực nhà vệ sinh ở trong này thì cũng rất là sạch sẽ luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ bước theo cái hướng có nhiều người đang đứng ở đây, có nhiều người đang đi lại. Vị trí này thì ở đây mình thấy trang bị cũng khá là nhiều ghế, còn những ghế thì còn đang trống nữa, chưa có người ngồi. Có lẽ là cái khung giờ này thì cũng không có nhiều những cái chuyến bay, vậy nên là ít người, hoặc là có thể là mọi người tập trung ở trên tầng trên. Dưới này thì Linh thấy một số cửa hàng về đồ uống này. Đây là một cái lối ra thì phải, đúng rồi, đây là cái lối ra. Có lẽ là những người này thì họ vừa có hoàn thành cái chặng bay của mình và bây giờ thì họ đi ra theo cái lối này thôi. Sau đó thì từ đây họ có thể là đi rất là nhiều những phương tiện khác nhau để có thể là quay trở về với cái điểm mà họ cần đến. Đó, ví dụ như là họ đi tàu điện ngầm ở bên dưới này, và hoặc là đi những tuyến về xe buýt công cộng hay là taxi gì đó ở bên ngoài này. Đấy, ở bên dưới này thì có cái Suncheon Metro. Suncheon Metro kìa. Đó, Suncheon Metro kìa. Đó, thì xuống dưới này thì chính là đi cái tuyến tàu điện ngầm lúc nãy Linh đi đến đây ấy. Đó. Ngoài ra thì bước ra đây thì Linh cũng chưa rõ là lại tiếp tục đi đến đâu, hay là đi đến một cái nhà ga sân bay khác ở bên kia, bởi vì ở đây thì họ xây dựng hai nhà ga, đó là nhà ga T3 và nhà ga S1. Thì cái vị trí Linh đang đứng ở đây thì là nhà ga T3. Không biết là có chuyến bay nào đi đến Việt Nam không nhỉ? Linh đang thử ngó nghiêng ở trên cái bảng màn hình này, nhưng mà tạm thời là chưa thấy cái chuyến bay nào có cái điểm đến, hay là đúng rồi, có cái điểm đến là Việt Nam thì tạm thời chưa thấy. Linh thấy có rất là nhiều những điểm đến khác nhau. Ví dụ như là từ đây thì chúng ta có thể đi Côn Minh này, đi Bắc Kinh này, đi Hàng Châu, Hải Khẩu. Nhiều lắm, rất nhiều luôn. Ở đây có một số những cái máy, ví dụ đây là cái cây rút tiền. Đó, trắng này là cây rút tiền. Hay là đây là một cái máy pha chế, đúng rồi, đây là một cái máy robot pha chế tự động. Đây, chúng ta chọn những cái món đồ uống ở đây và sau đó thì thanh toán thì chắc chắn là sẽ mua được thôi. Hôm trước thì Linh đã thử mua kem bằng một cái máy cũng đại loại như là cái máy bên này rồi. Đó, hôm đó thì Linh đã mua kem và ăn cũng rất là ngon mọi người nhé, rất là ngon. Lát nữa khi mà mình khát nước thì mình sẽ thử mua một cái cốc nước gì đó ở đây. Vậy thì chỗ này thì nó cũng chủ yếu là sẽ tập trung những cái quán nước thôi, những cái quán đồ ăn đồ uống thôi, và có một số những vị trí để cho những cái người hành khách chờ đến chuyến tàu, chuyến bay của mình họ ngồi nghỉ. Đó. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau lên trên, hướng ở tầng 3, tầng cao hơn. Ở đây được cái là họ có thang máy hoặc là cầu thang cuốn như vậy, cho nên là khi mà chúng ta xách hành lý nhiều ấy thì cũng không cần phải là quá lo lắng, thoải mái đi lại. Hoành tráng lắm. Kìa, wow.
rất là đẹp luôn mọi người ạ. Đây rồi. Ở đây là một cái cổng soát hành lý này. Đây là cửa ra vào số 6. Đó, và đây là một cái khu vực để những người nhân viên an ninh họ soát hành lý của hành khách. Đấy. Nhưng mà mình đã đi qua cái khu vực là mình đã đi đến đây bằng cái việc là đi tàu điện ngầm, cho nên là Linh đã soát hành lý ở cái khu vực tàu điện ngầm rồi. Cho nên là đến đây mình chỉ việc lên thẳng sảnh sân bay thôi, không cần phải soát hành lý ở đây một lần nữa. Trên này thì chúng ta sẽ thấy đông người hơn rất là nhiều. Đây này, cực kỳ đông luôn. Wow, cái sân bay này nó đẹp mắt thật sự mọi người ạ. Bản thân Linh khi mà đi đến với Trung Quốc thì Linh cũng rất thích đi đến tham quan những cái công trình về nhà cửa hay là những cái tòa nhà, hay tóm lại là những công trình gây ấn tượng đặc biệt đối với bản thân mình ở đây. Và hôm nay thì chúng ta đã đến được sân bay quốc tế Bảo An tại thành phố Thâm Quyến, tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc. Quý vị khán giả có thể nhìn ở trên mái này. Đó, cái mái này thì thiết kế giống như kiểu là cái tổ ong ấy mọi người ạ. Và ở trên đó thì có 25.000 tấm kính với những cái lỗ hổng như này này. Đó, cái việc này thì họ làm như thế thì sẽ có tác dụng là lấy được ánh sáng tự nhiên ở bên ngoài vào trong cái khu vực sân bay. Và ánh sáng này thì đương nhiên là sẽ thay đổi theo từng khung giờ. Vậy nên là ở trong này thì chúng ta sẽ cảm nhận giống như là đang ở ngoài trời vậy. Và nếu mà quý vị khán giả có thể đây, mọi người hãy nhìn lên mặt sàn của sân bay này. Đấy, chúng ta còn đang thấy những ánh nắng nữa. Đó, phải đến ngày hôm nay sau vài ngày Linh ở tại Thâm Quyến thì mới bắt đầu thấy những ánh nắng như thế này. Mấy hôm trước là hôm nào cũng mưa, rất là buồn bã, không thể là quay được nhiều những cái nội dung để chia sẻ đến quý vị khán giả. Chúng ta lại tiếp tục đi loanh quanh ở trong khu vực sân bay này. Đẹp lắm ấy. Ở bên ngoài nhìn nó cực kỳ là hoành tráng luôn. Và những cái cột chống đỡ như này này thì có lẽ cũng phải cao, chắc phải cỡ 70-80 mét mọi người ạ. Cao lắm. Đó, kia lại là những cái quầy về check-in. Nó rất là rộng luôn đấy. Sân bay này thì có tổng diện tích là 28,3 km² và có 2 nhà ga. Đây là nhà ga T3. Ngoài ra thì còn một cái nhà ga tên là nhà ga S1 nữa. Đó, nhà ga T3 này thì rộng hơn với 445.000 m². Đó. Ở đây cũng là một cái cửa để check-in. Nếu mà chúng ta ở Trung Quốc ấy, đi những cái chặng đường mà với cái quãng đường mà dài ấy, thì chúng ta có hai lựa chọn. Thứ nhất là đi tàu cao tốc và thứ hai là đi máy bay. Thì ở Trung Quốc này họ đi tàu cao tốc nhiều hơn cho những cái đoạn đường là ví dụ như là từ thành phố này sang thành phố kia. Tuy nhiên là để di chuyển từ tỉnh này sang tỉnh kia các thứ là phải nên theo Linh là nên là sử dụng máy bay thì tốt hơn, bởi vì là chi phí nó sẽ rẻ hơn. Đó, tuy nhiên ấy, cái nhược điểm của khi mà đi máy bay ấy là cái kiểm soát hành lý thì họ sẽ kiểm soát gắt gao hơn. Vậy nên là chúng ta cần phải đến, nhất là đi chặng quốc tế thì chúng ta cần phải đến trước ít nhất là 2 tiếng đồng hồ để còn làm thủ tục này. Đấy, làm thủ tục các thứ. Còn khi mà chúng ta đi tàu cao tốc ấy thì cái thủ tục kiểm tra hành lý này kia nhanh lắm, chỉ qua cái máy quét một cái là xong. Còn ở đây ấy, nếu mà đi máy bay thì chúng ta cần phải đến sớm hơn. Thì không chỉ là ở đây đâu mà ở đâu thì cũng như thế thôi. Đó. Ồ, hóa ra là trong này người ta còn trưng bày cả những cái cửa hàng bán đồ điện thoại, đồ công nghệ này kia nữa này. Đây là một cửa hàng của Xiaomi. Ui, nó rộng vô cùng luôn mọi người ạ. Lúc nãy thì Linh đã khám phá cái khu vực tầng 2 rồi. Còn bây giờ thì mình đang ở trên cái tầng 3. Linh đoán là tầng 3 thôi nhưng mà không rõ là có đúng không nữa. Bởi vì là mình bắt đầu đi từ dưới cái mặt đất lên. Rộng vô cùng luôn. Cực kỳ là ấn tượng luôn đấy. Nó trông nó sáng sủa, sạch sẽ. Cái kiểu kiến trúc mà mái vòm kiểu như này này thì hôm trước trong cái video mà Linh quay về cái khu vực nhà ga tàu điện ngầm
lớn nhất châu Á của Trung Quốc ấy. Đó, thì quý vị khán giả cũng đã được xem là cái kiến trúc với những cái mái vòm mà nó có một cái gọi là cái vòm trời ấy, như kiểu là một cái giếng trời ấy. Đó, thì cũng rất là ấn tượng luôn. Và khi mà ngày hôm nay khi mà Linh đến đây thì Linh cũng lại một lần nữa Linh rất là ấn tượng với cái kiến trúc của cái khu vực nhà ga sân bay này. Đây là sân bay nằm trong top 10 những sân bay phổ biến nhất tại Trung Quốc. Cụ thể là nó đang đứng thứ 4 sau sân bay Phố Đông của Thượng Hải này, và sau 2 sân bay khác nữa, một là của Bắc Kinh và một hình như là của Quảng Châu thì phải. Còn sân bay này là đứng thứ 4 về cái độ phổ biến tại Trung Quốc. Và sân bay này thì họ đã khai trương vào năm 2011 rồi. Đó, tuy nhiên là họ đã gọi là nâng cấp, cải tạo thêm và hoàn thiện hơn để trở nên đẹp như thế này là vào năm 2024 vừa rồi. Số lượng hành khách tối đa mà sân bay này có thể phục vụ trong một năm là 67 triệu lượt khách. Và trong năm 2024 vừa rồi thì họ đã đáp ứng được đến tận gần 62 triệu lượt khách mọi người ạ. Và chỉ tính riêng trong mùa hè năm nay thôi thì họ đã có cái số lượng hành khách di chuyển qua đây là tới hơn 11,5 triệu lượt. Quá là kinh khủng luôn. Thưa quý vị, là ngoài cái việc là lấy ánh sáng tự nhiên từ bên ngoài thì trong này chúng ta sẽ còn ấn tượng với một cái trụ hình như thế này nữa đây. Đó, một cái trụ hình như thế này. Và cái trụ này thì là Linh thấy có những cái lỗ nhỏ ở trên thân của nó. Và khi mà chúng ta tiến sát vào gần hơn này thì chúng ta sẽ cảm nhận rất là rõ ràng, đó là có gió thổi từ những cái lỗ li ti này ra. Đó, từ những cái lỗ nhỏ này ra. Đó, ngoài ra thì ở cái phía góc của nó ấy, đây, phía góc của nó này, ở trên đây thì cũng có những cái lỗ đây, lỗ thông gió như này. Đó, và cái gió này cũng là được họ lấy từ tự nhiên từ bên ngoài vào bằng một cái cách nào đó, hút gió từ bên ngoài vào. Đó, cho nên là ở trong này thì chúng ta thấy rất là mát mẻ. Và tóm lại là giống như bên ngoài thôi. Bên ngoài trời đang ban ngày thì ở đây nó cũng như vậy. Đó, đẹp lắm. Lúc nãy ở bên dưới tầng 2 thì chúng ta thấy khá là ít cửa hàng. Nhưng mà hóa ra là khi mà lên đến trên này thì Linh sẽ thấy nhiều cửa hàng hơn rồi. Cụ thể là ở phía bên trong này, hoặc là có thể là lên trên tầng cao hơn nữa. Đó. Đây đã là tầng 4 rồi mọi người ạ. Và bên trên là tầng 5. Trong này thì có một cửa hàng về đây, cửa hàng 7-Eleven. Chúng ta thử xem là như nào. Ở đây thì đồ cũng không phải là quá là đắt so với bên ngoài đâu. Giờ thì chúng ta hãy cùng nhau tiếp tục đi lên cái tầng 5. Tầng trên này là có những cái nhà hàng ăn uống ở trên này này. Wow, còn rất là nhiều những cái nhà hàng ăn ở trên này. Đây quán phở. Ở bên này là một cửa hàng về đồ ăn Hồng Kông. Đó, Second Kitchen. Một cửa hàng về cơm. Tóm lại là đồ ăn Hồng Kông. Rất là nhiều món luôn mọi người ạ. Trông kìa, quá là nhiều món luôn. 33 tệ. Dim sum này, dim sum 33 tệ này. Đó. Dim sum Hồng Kông này chắc cũng hay, bởi vì dim sum là một trong những gọi là món ăn đặc sản của Hồng Kông, của Thâm Quyến. Đó, Linh cũng chưa kịp đi để thưởng thức đâu. Hay là bên này đây, có những cái món cơm này, cơm gà, cơm vịt gì đó này. 65, 45 tệ, 75 tệ. Tóm lại là Linh thấy là cái giá thành ở trong sân bay như vậy là cũng rất là ok. Đó, nhưng mà bây giờ thì thực sự là mình chưa có nhu cầu ăn đâu. Mình muốn đi quay thêm một chút nữa ở những cái cửa hàng khác. Xe. Ở trong này thì có những cái cửa hàng nó nho nhỏ hơn. Để xem nhé. Linh thấy khu vực này tập trung đông người ăn uống hơn đấy, so với là cái cửa hàng lúc nãy.
những cái món giống như là những cái món ăn đường phố này. Đấy. 2 tệ cho một cái que gì đó ở đây mọi người nhé. Linh đã thấy người ta ở đây cái loại này là 4 tệ, loại này là 4 tệ. Đó. Còn ở bên này là 6 tệ đó cho một que xiên. Sân bay quốc tế này là đạt chất lượng 5 sao luôn, đạt tiêu chuẩn 5 sao mọi người ạ. Và đã được tạp chí của về máy bay người ta bình chọn đứng đầu trong nhiều năm liên tiếp. Đây là một cái quán cơm, đúng rồi, quán cơm gọi theo suất này, theo từng bát này. Đấy, đây này, đó, trông hấp dẫn chưa? Đồ ăn hấp dẫn chưa? Kiểu ăn buffet mọi người ạ. Mình sẽ lấy cái rổ này, sau đó thì mình sẽ chọn món. Đấy, chọn món, gắp món đó, và ra người ta cân tính tiền. Đó, ở đây có những cái món ăn cũng món ăn khác này. Tóm lại là đều trông rất là hấp dẫn. Xem. Wow. Hay là bên cửa hàng này cũng như vậy thôi. Đây là có cả cơm này. Đấy. Thì ăn ở bên ngoài thôi thì Linh thấy là cái giá thành nó cũng đã tương đương với những cái suất ăn đây rồi. Thì ở trong này nếu mà với cái giá như vậy thì cũng thuộc diện là nó không quá là bị chênh lệch đâu. Cho nên là thoải mái luôn mọi người ơi. Đó, bánh này. Nhiều món ngon lắm. Trông hấp dẫn bắt mắt lắm. Còn ăn cảm giác như nào thì chưa biết thôi. Còn trông rất là bắt mắt luôn. Đó, ấn tượng chưa? Please stand firm and hold the handrail. Pay attention to the stair. Thưa quý vị, là Linh thấy có chuyến bay đến Hà Nội kìa. Đó, Hà Nội kìa. Đó. Phải ra đến gần vị trí này thì Linh mới có thể nhìn thấy những chiếc máy bay nó rõ ràng hơn này. Đó, quý vị khán giả có nhìn thấy không? Kia kìa. Đấy. Có một cái vừa cất cánh ở phía kia. Ở đây thì có tất cả tận 243 vị trí đỗ máy bay. Đó. Thưa quý vị, là buổi trưa nay thì Linh và anh Hoàng thì sẽ ăn ở trong nhà ga sân bay này luôn. Đó, thì hai anh em vừa gọi mỗi người một suất ăn này. Đấy, đây là cái suất ăn phần của Linh. Một cái suất cơm, đây là cơm 32 tệ. Đó, 32 tệ, tương đương với khoảng 100.000 mọi người. Đây, trong này cơm có thịt, có nấm, có rau, có tí ngô. Đó, và một bát canh ở bên cạnh nữa. Đấy. Thì cái giá thành ở trong khu vực sân bay này thì Linh thấy là nó cũng không phải là quá là chênh lệch hơn rất là nhiều so với bên ngoài đâu. Ở bên ngoài thường khi mà mình ăn những cái suất cơm như vậy thì nó cũng phải tầm 25, 28 tệ rồi. Đó, vào đây thì cái suất này đang là có giá 32 tệ thì cũng đắt hơn một vài tệ thôi. Điểm đến tiếp theo, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh đạp xe trên một con đường tại Vịnh Thâm Quyến, nơi mà chúng ta có thể nhìn thấy Hồng Kông ở một khoảng cách rất gần. Hiện tại thì Linh đã lên trên tàu điện ngầm rồi, và cái tàu này thì nó còn có một chỗ sạc pin như thế này luôn. Đó, rất là hay luôn, quá là hay và tiện lợi. Thưa quý vị, Linh vừa đi ra khỏi một cái lối ra của khu vực tàu điện ngầm và đang trong cái quá trình là bước đến cái khu vực sát với biển. Thì Linh đoán rằng là biển thì nó ở ngay sát với những cái tòa nhà trên kia thôi. Đó, ở đây là một cái khu gọi là SeaWorld. Thì nếu mà dịch ra thì chắc là thế giới biển gì đó. Thì đây, đến đây thì chúng ta đúng là nhìn thấy những cái công trình về nhà cửa cũng như là về cái phong cách thiết kế kiến trúc. Thì Linh thấy là có rất là nhiều nét tương đồng với những cái khu mà có biển, giống như kiểu là ở Hạ Long chẳng hạn. Đấy. Thì bây giờ đi thêm một chút nữa thôi thì có lẽ là chúng ta sẽ thấy biển và nhìn sang bên phía Hồng Kông ở ngay trên kia thôi. Khu này có lẽ là một cái khu vui chơi, mua sắm, bởi vì là
nhìn những cái cửa hàng như vậy thì nó rất là trẻ trung ấy, cho nên là khả năng cao là buổi tối khi mà vào chiều tối thời tiết mát mẻ hơn thì các bạn thanh niên ấy hoặc là những cái người dân thì họ sẽ đổ dồn ra đây để vui chơi. Ôi, đây hóa ra là một con tàu mà mình cứ nghĩ rằng là đây là một cái tòa nhà cơ. Khi mà đi đến gần rồi thì Linh mới nhìn một cách rõ ràng ấy, thì hóa ra mới biết rằng đây là một con tàu mọi người ạ. Rất là lớn luôn đấy. Con tàu này thì họ đang đậu sát với khu vực mép này, chắc là họ đang cần sửa sang hay gì đó. Đây này. Thế mà mình nhìn từ xa mình cứ nghĩ đây là một cái tòa nhà chung cư. Và ở đây có những cái con búp bê Nga này, trông rất là xinh xắn luôn. Còn đây là một cái tòa nhà thì cũng kiểu như là một cái hàm cá mập ấy. Đây này, đó. Ngoài ra thì có những cái cửa hàng nho nhỏ như này. Những cái xe bán hàng trông rất là bắt mắt luôn mọi người ạ. Đây là một quầy bán kem. Thưa quý vị khán giả, phía trước mặt quý vị khán giả đây, đó chính là Hồng Kông mọi người ơi. Kia kìa, những cái ngọn núi kia kìa, đó, dãy núi này, đó thuộc về đất của Hồng Kông. Đó, và ngay đây thôi thì chúng ta lại thấy những chiếc tàu siêu du thuyền, những chiếc du thuyền của người dân địa phương ở đây hoặc là của những công ty du lịch đang neo đậu tại bờ biển thuộc thành phố Thâm Quyến này. Đó. Và hôm nay thì Linh ra đây khá là sớm, vậy nên là bây giờ lại không được gặp những cái cảnh tượng là những người đi du thuyền, đua du thuyền với nhau ở trên này. Đó, thật là đáng tiếc. Có lẽ là đến khoảng buổi chiều tối khi mà những ánh nắng nó dịu bớt hơn thì cái việc mọi người ra thuyền và vui chơi hay là kể cả ra cái con đường dọc với bờ biển này thì cũng sẽ đông vui hơn. Và thật không ngờ rằng là giữa Hồng Kông và Thâm Quyến lại có một cái khoảng cách nó gần đến như vậy luôn. Đó. Thưa quý vị, đây là bản đồ của Google Maps này. Và đây, vị trí mà Linh đang có mặt đây, đó chính là cái chỗ này đây. Thì ở đây là nó thuộc một quần thể gọi là SeaWorld. Đó, ở đây thì sẽ có những cái cửa hàng, gian hàng hay là những cái điểm vui chơi đó liên quan đến biển, đó, liên quan đến biển. Và Linh đã di chuyển từ ở đây, từ chỗ này, từ quận La Hồ. Đó, quận La Hồ là nơi khách sạn mà Linh đang ở trong những ngày hôm nay. Và ở đó thì có một cái cửa khẩu gọi là cửa khẩu La Hồ. Tại cửa khẩu này thì chúng ta có thể làm cái thủ tục để từ Thâm Quyến sang với Hồng Kông. Tuy nhiên là mình là người nước ngoài đúng không? Cho nên là mình cần phải xin cả visa Hồng Kông nữa thì mới có thể là từ Trung Quốc đi sang Hồng Kông được mọi người nhé. Đó, Linh thì chưa có visa Hồng Kông, vậy nên là chúng ta chỉ có thể là đến Thâm Quyến tham quan và khám phá mà thôi. Đó, mình đã di chuyển một đoạn đường khá là xa đấy, để từ La Hồ này đến với quận Nam Sơn, để đến với cái chỗ mà gọi là SeaWorld này ở đây. Đó, rất là xa luôn. Lát nữa thì Linh sẽ đạp xe đi dọc với cái khu vực bờ biển này. Đó, để xem thêm những hình ảnh khác về cái khu vực này. Lát nữa thì mình sẽ đi theo hướng này. Đó, trời nắng to đùng mà hai anh em này chở nhau bằng một cái con xe này và đi ra giữa nắng này. Trời ơi, mình đi là mình còn thấy khó chịu nữa, là đẹp quá. Con đường ở bên bờ biển này quá là đẹp luôn. Đấy, Linh sẽ đạp xe dọc một dọc đường này để đi đến với cái khu vực cây cầu kia. Phải chờ con đường này nó râm mát hơn cơ. Tầm này đạp xe thấy mệt thật. Không ngờ rằng có một ngày mình lại đang đạp xe ở một cái vùng biển mà sát giữa Thâm Quyến và Hồng Kông như thế này. Hướng này cũng thấy một vài những con thuyền này. Tuy nhiên là đây có lẽ là thuyền về đánh cá, đánh bắt hải sản thì đúng hơn. Nói về đánh bắt hải sản ấy, thì Trung Quốc họ hàng năm họ sẽ cấm đánh bắt trong vòng từ 3 đến 6 tháng. Nó còn tùy vào vùng biển nữa. Đó, và thường là vào mùa hè, cái mùa sinh sản ấy. Đấy, mùa sinh sản của hải sản ấy. Hình như là đi lên đây nó không còn đường nữa thì phải. Để mà đi đến cái cây cầu xa xa ngoài kia thì chúng ta sẽ phải đi vòng vèo rồi, vòng sang một con đường khác rồi. Hồng Kông thì ở ngay bên kia rồi, còn mình thì đang đạp xe. Hôm nay thì Linh sẽ rời bến xe miền Đông để đạp xe sang Hồng Kông.
Đẹp quá. Quý vị khán giả có thể thấy rằng là ở Thâm Quyến thì hiện tại chúng ta bắt gặp rất là nhiều những tòa nhà cao tầng như thế này. Có thể đó là chung cư, có thể đó là những tòa nhà về văn phòng hay là trung tâm thương mại. Và thực sự là so với ở bên phía kia của khu vực Vịnh này thì trông phát triển hơn rất là nhiều. Đó, tuy nhiên chỉ khoảng 40 năm về trước thôi thì tất cả cái khu vực mà những hình ảnh vừa rồi quý vị khán giả được xem, ở đây chỉ là một làng chài nhỏ thôi và đời sống của người dân thì rất là nghèo khó. Đó, và khi mà Hồng Kông bị Anh đô hộ ấy, thì Hồng Kông phát triển rất là nhanh. Đó, Hồng Kông phát triển rất là nhanh và những người dân ở đó thì bắt đầu là có một cái cảm giác là kiêu ngạo và khinh thường rằng là Thâm Quyến này rất là nghèo khó, người dân ở chỗ này rất là nghèo khó. Vậy nên là cái sự khinh thường, cái sự ngạo mạn đó đã đến gọi là làm cho những người lãnh đạo Trung Quốc thời bấy giờ họ cảm thấy là bị tự ái, cho nên là họ đã quyết định là xây dựng, họ đã biến Thâm Quyến này thành đặc khu kinh tế đầu tiên của Trung Quốc đó, và dốc toàn lực để biến cái khu vực này phát triển trở nên như bây giờ. Và chỉ trong vòng khoảng 30 đến 40 năm thôi thì Thâm Quyến hiện tại đã là một thủ phủ công nghệ của Trung Quốc đó, với rất là nhiều những tập đoàn lớn đang gọi là có trụ sở tại đây. Ở đây có một chỗ để lấy nước công cộng này. Đó, để xem nhá, xem là có nước không. Nước này nước uống mọi người nhá. Ban đầu Linh nghĩ rằng đây là nước rửa tay nhưng mà hóa ra là nước uống đấy, drink water đấy. Ui. Đây này, drink water. Ở ngay dọc với con đường này luôn. Lại tiếp tục đạp xe tiếp thôi. Chúng ta sẽ đạp xe đến cái khu vực cây cầu đó thì chắc là cũng phải còn xa lắm. Nhìn thì gần mà đi thì xa. Có lẽ cách phải khoảng tầm 2 đến 3 km mọi người ạ. Trên này có vẻ là có một cái ngôi trường mầm non. Giờ này thì các phụ huynh đã đón con về rồi, cho nên là tiện để ra chỗ này chơi luôn. Dọc theo con đường bờ biển này thì chúng ta sẽ thấy những cái gọi là cái máy bán hàng tự động như này. Đó, chúng ta chỉ việc quét mã và lấy chai nước chúng ta cần mua thôi. Ở bên cạnh này thì còn có cả một nơi để chúng ta có thể là sạc pin điện thoại này. Đấy, đầu sạc thì cũng có đủ kiểu luôn, cho nên là rất là tiện lợi cho cái việc là sạc điện thoại. Thưa quý vị, ở đây lại có một cái nhà vệ sinh công cộng này. Đó, nhà này thì cũng hơi nhỏ, có 2 phòng cho nữ và 2 phòng nhỏ nhỏ này cho nam. Nhưng mà rất là sạch sẽ đây. Đó. Wow, rất là mệt rồi thưa quý vị. Hôm nay thì đã đạp xe khá là lâu rồi. Video này thì cũng khá là nhàm chán khi mà Linh chỉ đạp xe quanh quanh đây và cho quý vị khán giả xem những hình ảnh về khu vực con đường, con cây cầu để dẫn đến từ Thâm Quyến sang Hồng Kông mà thôi. Đó, đây là có xà phòng tự động luôn, chỉ cần cho tay vào thôi. Sạch sẽ lắm mọi người ạ. Sạch sẽ là bởi vì đây, cho quý vị khán giả xem này, lúc nào cũng có một người túc trực như thế này. Đó, đây là một cô lao công. Ở đây còn có cả đèn nữa. Đó, mình sẽ tự động gọi là bật tắt, chủ động bật tắt đèn. Bây giờ lại đi tiếp thôi. Ở đây thì không thiếu những cái nhà vệ sinh công cộng như vậy, cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể rất là tự tin để mà đi ra ngoài đường. Và ở Trung Quốc này thì đi lại các thứ là đơn giản lắm. Mình vốn dĩ là một người cũng không biết nhiều tiếng Trung đâu. Đó, nhất là cái giai đoạn đầu khi mà Linh mới bắt đầu đi quay ở Trung Quốc ấy, thì Linh gần như còn không biết một chút nào. Đến bây giờ thì là cũng biết hơn một chút rồi. Tuy nhiên là gần như là cũng vẫn rất là cơ bản thôi. Nhưng mà việc đi lại ở Trung Quốc này thì Linh vẫn đi rất là bình thường. Mình chỉ cần biết sử dụng những cái app thanh toán thôi thì đã được rồi. Và cái app thì họ đã tích hợp sẵn ở trên WeChat với lại cả Alipay rồi. Đó là hai cái app thông dụng nhất của Trung Quốc. Đó, đây là một cái khu vực vui chơi công cộng này. Đó, những cái trò chơi công cộng, có cả leo núi này kia đây này. Đấy, hay là leo lên những cái sợi dây như này. Đấy, nó có đa dạng những trò chơi hơn, cho nên là sẽ kích hoạt cái sự ham thích của các con, các cháu.
Đến giờ này là thời tiết rất là mát mẻ rồi đây. Đây còn có gió nhẹ nhẹ nữa. Ra đây hóng gió quá là thích luôn. Ở đây có một cái bãi cát nho nhỏ. Không có bãi nào có thể tắm được ở đây thì phải. Hoặc là họ đơn giản là họ không cho tắm thôi. Đây thì có một cái bãi cát nho nhỏ thôi, nhưng mà cát này nó cũng không mịn lắm. Đẹp lắm, cái khuôn viên ở bên cạnh con đường này đẹp lắm. Và khi mà đi đến gần đây thì chúng ta nhìn càng rõ với những cái ngọn núi ở kia rồi. Những ngọn núi thuộc Hồng Kông. Và để mà chúng ta có thể sang Hồng Kông thì chúng ta phải đi qua cái cây cầu ở trên này này. Đấy. Và đây là cây cầu cao tốc dành cho ô tô thôi mọi người ạ. Và khả năng cao là những cái ô tô đó phải có giấy tờ đầy đủ, hoặc là có 2 biển chẳng hạn, một biển của Trung Quốc đại lục, một biển của Hồng Kông thì mới sang được hai bên với nhau. Ở đây có một con đường nhỏ này để chúng ta có thể đi ra giữa biển này và đứng check in. Wow. Mọi người tập thể dục cũng nhiều lắm. Và ở cái chỗ này có những cái bãi cỏ ấy, vậy nên là cũng có những người ta lấy gọi là lấy chiếu, lấy bạt về để mọi người ngồi picnic. Và gần lắm rồi, đây là cầu vượt biển Vịnh Thâm Quyến mọi người nhé. Cầu này thì sẽ kết nối giữa Thâm Quyến và Hồng Kông. Rất là đẹp, rất là mát mẻ luôn khi mà đến được với cái vị trí này. Đó, toàn các cần thủ thôi. Không biết là các cao thủ này thì có câu được con cá nào chưa? Kìa, nó cảng biển Thâm Quyến kìa, đấy. Đẹp chưa? Dừng xe ở đây và chúng ta sẽ cùng ngắm nghía xung quanh đây một chút. Đẹp quá. Chỗ này vẫn là Thâm Quyến. Đó, nhưng mà chỗ này thì đã là Hồng Kông rồi. Đó. Hai bên nhìn thấy nhau mọi người ạ. Và bên Thâm Quyến này thì là có nhiều những tòa nhà cao tầng. Còn bên Hồng Kông thì ở bên này là cũng không phải khu vực trung tâm của họ ấy, cho nên là nó chỉ đơn giản là núi đồi thôi. Đây, câu được 2 con cá. Cá này cá gì anh nhỉ? Anh biết không? Anh biết phân biệt cá không? Không. Xẻo鱼. Chỉ gọi cá nhỏ thôi. U thấu鱼. U thấu鱼. Không biết dịch ra là gì. Đó, có mỗi là ông chú đấy là ông ấy câu được 2 con cá thôi, còn lại là các cần thủ này thì chưa thấy ai câu được những con khác đâu. Con khác này sao? À đây, được mấy con. Được mấy con. Anh này có cái sục để cho không khí này, để cho nó sống ấy. Đó, bơm oxy vào. Xem cần thủ khác xem nào. Hôm nay chúng ta sẽ đi tham quan các, khám phá xem các cần thủ của Thâm Quyến này câu được nhiều cá không. Thưa quý vị, phía xa xa ngoài này này, quý vị khán giả có nhìn thấy không? Những cái tòa nhà, 2 cái tòa nhà cao nhất ở đây, 2 chỗ này. Đấy thì cái tòa nhà này trông nó ấn tượng hơn. Và 2 tòa nhà này đều là những cái tòa nhà mang tính biểu tượng rất là cao, hình ảnh của Thâm Quyến. Đó. Để xác thực lại một lần nữa xem là bên kia có phải là Hồng Kông không thì Linh sẽ hỏi một người nào đó ở đây nhé. 你好，那里是香港吗？对。我可以去，我外国可以去。好像要放什么护照的。护照，có nghĩa là có hộ chiếu mới được. Chưa xin chưa可以去调。对，要放那个护照之类的。谢谢。Đúng rồi, đó chính là Hương Cảng mọi người. Đó chính là Hồng Kông, đó chính là Hồng Kông. Đó. Chỉ cần đi qua cây cầu này thôi. Tuy nhiên là xe đạp thì không đi được, cần phải có gọi là hộ chiếu visa. Có visa thì mới đi sang được thôi. Hoặc là chúng ta khi mà có visa thì chúng ta ngồi trên những cái chuyến xe buýt hay ô tô nào đó, xe khách chẳng hạn, để đi qua cây cầu này. Đó thì mới được.
Đấy, nếu mà quý vị khán giả nhìn này ở phía dưới cây cầu này này, những cái tòa nhà đằng sau phía dưới cây cầu ấy, đấy, xa xa ngoài kia kìa, toàn là của Thâm Quyến thôi. Đó. Đấy, rất là nhiều người, mọi người cũng đạp xe ra đây để hóng gió, chụp hình, check in ở đây. Không chỉ là những cái người mà câu cá đâu. Phải công nhận là đường để đạp xe đạp này đẹp quá. Ngoài ra có những cái tiện ích công cộng như là rửa mặt, rửa tay hay là lấy nước lọc tự động như thế này thì lại càng tốt hơn. Còn cái máy này là máy gì còn chưa biết nữa luôn. Wow, thành phố đã bắt đầu lên đèn rồi. Những tòa nhà bắt đầu lên đèn rồi mọi người ạ. Bãi cỏ đẹp nhờ. Anh chưa ra đến đây. Bãi cỏ đẹp ghê á. Anh chỉ ra mỗi cái giữa hai cầu anh té rồi nên không chứng kiến được cái này. Đây đẹp. Đạp xe mãi thì cũng sắp đến cái con đường lớn ở phía ngoài kia rồi mọi người ơi. Đẹp chưa? Những cái tòa nhà đặc trưng của Thâm Quyến này. Wow, quá là ấn tượng luôn đấy. Vâng, thưa quý vị, sau khi đạp xe khoảng 2 tiếng đồng hồ thì Linh với anh Hoàng đã ra được khỏi cái khu gọi là con đường sát với bờ biển rồi. Và trong tập này thì chúng ta đã cùng nhau đi đến một cái con đường từ Thâm Quyến có thể nhìn sang Hồng Kông. Đó, một con đường rất là độc đáo và đẹp mắt với nhiều những cái tiện ích công cộng. Đó. Và hy vọng rằng là qua tập này thì quý vị khán giả chúng ta đã biết được thêm một góc nhìn nào đó về thành phố Thâm Quyến của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ quay trở về nhà thôi. Hy vọng là quý vị khán giả sẽ còn tiếp tục ủng hộ Linh trong những video tiếp tới. Cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.